Chào anh em, lại là Hùng Đắc đây. Chuyện là hôm nay lúc ngồi dọn dẹp lại đống notes cũ từ hồi năm 2023, tức là cái năm thứ 2 mình chính thức đi làm dev ấy. Tự nhiên mình đọc lại mấy dòng nhật ký dự án cũ mà thấy buồn cười quá. Nhưng mà nói thật, cười xong thì lại thấy thấm đẫm mồ hôi hột anh em ạ. Hồi đó mình có một niềm tin cực kỳ sắt đá, kiểu như đinh đóng cột luôn. Đó là dev giỏi, chắc chắn phải là người code nhanh nhất team. Trong đầu mình lúc ấy, định nghĩa mọi thứ nó đơn giản đến mức ngây ngô cỡ. Cứ ai gõ phím cạch cạch nhanh nhất, ai commit nhiều nhất, ai nhét được nhiều framework vào CV nhất thì người đó đích thị là siêu nhân. Nghe có vẻ ngớ ngẩn đúng không? Nhưng mà thành thật nhé, thời điểm đó mình không phải là người duy nhất bị cuốn vào cái suy nghĩ đấy đâu. Anh em thử nhớ lại cái không khí của năm 2023 mà xem. Lướt mấy group IT hay LinkedIn lúc đó là thấy ngay một làn sóng mà mình hay gọi vui là chạy đua vũ trang công nghệ. Người nhà khoe chứng chỉ Cloud AWS, GCP xịn sò các thứ, rồi khoe vừa set up xong cả một cái pipeline CI/CD, Docker, Kubernetes cho mấy cái project cá nhân bé tí ti. Lúc ấy mấy bài kiểu lộ trình lên senior sau 3 năm, hack skill dev trong 6 tháng mọc lên như nấm, nghe nó bánh cuốn và hấp dẫn cực kỳ. Và tất nhiên, mình của năm 2023 cũng cắm đầu chạy theo cái dòng chảy đó, cày ngày cày đêm để đắp tool vào profile, mà chưa từng dừng lại một giây nào để tự hỏi, ủa, mình đang chạy để làm cái gì, và cuối cùng thì sẽ đi về đâu? Giữa cái trào lưu bùng nổ đấy, thì trong team mình có một anh senior, mình cứ gọi tạm là anh T nhá. Sự đối lập giữa anh T và phần còn lại của team nó thực sự rất thú vị. Anh T kỳ lạ lắm, anh ấy hoàn toàn không phải là người gõ phím nhanh nhất, cũng chẳng hay phát biểu hay thể hiện gì trong các buổi họp. Nhiều hôm ngồi stand up cả buổi, anh chỉ im lặng gật gù lắng nghe thôi. Thú thật là hồi đó mình nhìn anh và cứ thắc mắc mãi, tại sao một người nhìn bên ngoài có vẻ bình thường như thế, không khoe mẽ chứng chỉ này nọ mà lại được cả cái team từ sếp đến lính trọng vọng đến vậy? Mọi thắc mắc của mình chỉ được giải đáp cho đến một ngày, team dính phải một cái bug thực sự là quái thai. Feature chạy cực kỳ mượt mà, test chán chê dưới môi trường local Docker của dev không một vết xước, nhưng cứ hễ deploy lên production server là nó trả về kết quả sai bét. Không một ai hiểu tại sao cả team nháo nhảo loay hoay suốt gần 2 tiếng đồng hồ. Cái phòng họp lúc 7 giờ tối nó ngột ngạt kinh khủng vì deadline thì dí sát sàn sạt rồi. Mấy ông anh bình thường hyperactive hay khoe tool bắt đầu cuống cuồng lên, đề xuất đổi framework này cài thêm thư viện kia. Mỗi người kéo đi một hướng nhưng tuyệt nhiên chẳng ai dám chắc chắn điều gì. Lúc hỗn loạn đấy, anh T vẫn cứ im lặng. Anh lẳng lặng kéo cái màn hình lại gần, mở đúng cái đoạn code liên quan lên. Và anh em biết không, anh ấy không lướt nhanh để tìm chỗ gõ đâu. Anh đọc cực kỳ chậm, soi từng dòng config một, im lặng suốt 15 phút đồng hồ. Xong rồi anh chỉ tay vào một góc màn hình, nói rất nhẹ nhàng, kiểu chỗ này biến môi trường đang bị lệch config giữa Docker Container Local với server sản phẩm. Mình nghĩ lỗi ở đây. Và y như rằng đúng luôn anh em ạ. Cả phòng lúc đấy mới thở phào nhẹ nhõm. Khoảnh khắc đó là mình bừng tỉnh. Anh T cứu được cả team không phải vì anh code nhanh, càng không phải vì anh biết nhiều framework hot hơn, mà đơn giản là vì anh đọc code kỹ hơn tất cả những người đang nhốn nháo trong phòng. Kể từ hôm đó, mình bắt đầu thay đổi hoàn toàn góc nhìn và âm thầm để ý cách làm việc của anh T. Mình nhận ra một sự thật trần trụi, đó là anh dành thời gian để đọc và hiểu code của người khác nhiều hơn rất nhiều so với việc tự cắm đầu vào viết code. Không phải vì anh lười, mà vì anh hiểu quá rõ một điều mà mấy khóa học cấp tốc chẳng bao giờ nói. Phần lớn công việc của một dev thực chất là duy trì cái đống legacy code đã có, chứ không phải suốt ngày đập đi xây lại. Thêm nữa nhé, mình phát hiện ra một sự khác biệt cực kỳ lớn về tư duy. Anh T không bao giờ chọn task dễ. Mỗi lần vào sprint mới, trong khi anh em tranh nhau lùng sục trong backlog để nhặt mấy cái task chắc ăn, kiểu làm CRUD cho quen tay nhàn đầu, thì anh T lại luôn gom về mình những cái khúc xương khó nhằn nhất. Toàn là những task mơ hồ, không ai biết phải làm như thế nào, phải tự mò mẫm từ con số 0. Có lần chịu không nổi sự tò mò, mình hỏi thẳng luôn, anh ơi, sao anh không chọn cái gì vừa sức làm cho nó nhàn thân? Anh ấy chỉ cười hiền rồi chốt một câu mà nó bám theo mình đến tận bây giờ. Anh bảo, chọn task dễ thì thoải mái thật em ạ, nhưng 3 tháng sau nhìn lại, mình vẫn đứng nguyên ở chỗ cũ thôi. Nhìn lại bản thân mình lúc đó thì ôi thôi, ngược lại hoàn toàn. Cứ cái gì chắc kèo 100% mình mới dám nhận, còn task nào hơi mông lung tí là mình né vội. Lúc đó mình mắc phải một thứ mà mình tự gọi là hội chứng hèn ngầm. Nghĩa là mình sợ cái cảm giác không biết, sợ phải ôm màn hình cả buổi mà code không chạy, rồi bị sếp đánh giá. Mình tự huyễn hoặc bản thân rằng mình làm thế là đang làm việc hiệu quả, không làm mất thời gian của team. Nhưng thực chất, sự thật phũ phàng là mình đang đứng yên tại chỗ. 6 tháng trôi qua, mình chẳng khác gì cái ngày đầu tiên bước chân vào team. Đó chính là lúc mình nhận ra một nghịch lý khủng khiếp. Mình đang rất bận rộn, nhưng mình lại không hề lớn lên một chút nào. Hai cái trạng thái sự bận rộn ảo và thực sự tiến lên, nhìn qua thì tưởng giống nhau, nhưng bản chất lại khác một trời một vực, và mình đã tốn rất nhiều thời gian mới phân biệt được. Bước ngoặt đến khi mình quyết định liều một phen, chủ động xin nhận một cái task khó vượt quá tầm tay.
Nói thật là cái tát đó nó làm mình ngấp thực sự, mò mẫm cả buổi chiều không ra, phải mặt dày chạy ra hỏi anh Tờ đến mấy lần liền. Nhưng em tin không, cái cảm giác khi cuối cùng cũng vượt qua được nó, mang lại lượng kiến thức bằng cả tháng trời làm những việc quen tay cộng lại. Lần đầu tiên sau nửa năm trời, mình vẫn thực sự cảm nhận được là mình đang đi lên, chứ không phải đang chạy hì hục trên cái máy chạy bộ mang tên sự bận rộn ảo. Nhưng cái bài học đắt giá nhất mà mình học được từ anh Tê, thứ mà hồi trẻ trâu mình hay coi thường vì nghĩ nó chả liên quan gì đến kỹ thuật, lại chính là cách anh ấy làm việc với con người. Nghệ thuật code review của anh Tê thực sự ở một cái tầm đẳng cấp khác. Mỗi lần review pull request, anh không bao giờ thả một câu cộc lốc kiểu sửa chỗ này đi rồi thôi. Anh luôn kiên nhẫn ngồi lại giải thích tại sao viết thế này thì 6 tháng nữa lúc hệ thống scale lên sẽ dễ dính bug, hay tại sao đặt tên biến như thế kia sẽ làm người vào sau dễ hiểu nhầm. Không một chút phán xét, không làm người khác có cảm giác bị chê bai. Anh nói chuyện với mấy đứa junior như mình bằng một thái độ tôn trọng tuyệt đối, xem như những người đồng nghiệp ngang hàng, chứ không hề có cái kiểu bề trên, tao biết hết, mày biết gì, như một vài ông senior độc hại khác mà mình từng gặp. Và chính nhờ cái cách giao tiếp tuyệt vời đó mà team mình ship tính năng nhanh hơn hẳn, vì bug đã bị chặn đứng ngay từ vòng review. Mấy đứa junior trong team lớn nhanh như thổi vì được dìu dắt, giải thích đàng hoàng thấu đáo. Bản thân anh Tê trở thành cái tên mà bất kỳ dự án nào cũng muốn kéo về. Không phải vì anh code nhanh nhất, mà vì cứ có anh xuất hiện trong team là mọi thứ vận hành trơn tru, anh em làm việc với nhau dễ chịu hẳn ra. Sau này, khi đọc vài bài đúc kết từ những dev nước ngoài có kinh nghiệm lâu năm, mình mới ngớ ra là họ nói y chang những gì mình từng thấy ở anh Tê. Kỹ năng giao tiếp, khả năng làm việc nhóm, cách truyền đạt một ý tưởng phức tạp sao cho thật đơn giản. Những cái đó chưa bao giờ là kỹ năng bonus của một dev giỏi cả. Nó chính là bộ khung cốt lõi, là bệ phóng quyết định một người là senior thực thụ hay mãi mãi chỉ là một thợ gõ code. Mà chớ chiêu thay, đây lại là thứ ít được nhắc đến nhất trong mấy cái tút lên senior thần tốc trên mạng. Cho nên bây giờ, khi ngồi nhìn lại bản thân hồi năm 2 đi làm, mình mới thấy mình đã hiểu sai lệch hoàn toàn về định nghĩa của hai chữ dev giỏi. Qua phần chia sẻ này, mình muốn định nghĩa lại nó một lần nữa. Dev giỏi không phải là người biết nhiều framework nhất, cũng chẳng phải là cái máy gõ code tốc độ cao. Đó thực chất phải là người dám lao vào những việc khó nhằn để lớn lên, làm chủ được kỹ năng đọc và hiểu code thay vì chỉ biết viết ra nó. Và quan trọng nhất là người biết cách giao tiếp để nâng tầm cả một tập thể, chứ không phải chỉ nhăm để một mình bản thân tỏa sáng. Tất nhiên, không có một công thức nào đúng cho tất cả mọi người, và mình cũng không ngồi đây để bảo anh em phải làm thế này thế nọ. Mình chỉ kể lại những gì mắt thấy tai nghe về một người đàn ông tĩnh lặng mà ngày xưa mình từng không hiểu vì sao anh ấy lại giỏi đến thế, cho đến khi mình thực sự trưởng thành và nhìn sâu hơn vào bức tranh toàn cảnh. Vậy còn anh em thì sao? Hãy thử chậm lại một chút và tự hỏi bản thân xem. Nhìn lại 6 tháng vừa qua, anh em thành thật thấy mình đang thực sự lớn lên từng ngày hay chỉ đang khoác lên mình sự bận rộn để chạy mãi tại một chỗ thôi? Cảm ơn anh em đã lắng nghe Hùng Đắc. Hẹn gặp lại mọi người ở những chủ đề tiếp theo.